Chào quốc ca. Vương Việt Nam đi trong lòng cứu quốc, bước chân dồn đan trên đường ngọc biển xa. Cười mau chiến thắng nam bộ nước, sông ngoài xa chiến công quân hàng ca. Đường vinh quang xây xa quân thù, thắng gian lao cùng nhau lập chiến khu. Vì nhân dân chiến đấu không ngừng, tiếng hô ra xa trường tiếng lên, cùng tiếng lên, nước non Việt Nam ta vững bền. Đoàn ca, quyền tìm lại thanh niên ta cùng nhau đi lên, giữa đất đi thề xin giữ hòa bình độc lập tự do. Kết tìm lại thanh niên ta cùng quyết tiến bước, đánh thắng thù xây đất đời hạnh phúc tâm lo. Đi lên thanh niên khó khăn ngày chi, đi lên thanh niên làm theo lời Bác, không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ác làm nên. Để tưởng nhớ Bác Hồ vĩ đại, vị cha già chính yêu của dân tộc, tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, các thế hệ đoàn viên thanh niên đã ngã xuống hy sinh vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ tổ quốc. Phút bình yên bắt đầu. Thôi, xin mời quý vị đại biểu, các đồng chí đoàn viên.